hỏi của mọi người đã được giải tỏa chưa ạ? 예, 우리 학예 수양회가 지난주에 끝났죠. Hội tu dưỡng mùa hè đã kết thúc vào tuần vừa rồi đúng không ạ? 이번에 130명 정도 참석하셨습니다. Lần này đã có khoảng hơn 130 người tham gia. 새로 참석하신 분은 35분 정도 Số người mới tham gia là khoảng 35 người ạ. 예, 참석을 하셨습니다. Đã có từng đó người tham gia. 이제 형제자매님들 간증을 들어보니까 Khi mà nghe lời làm chứng của anh chị em ạ, 이번에 참 좋았다고 하신 분들이 많이 계시더라고요. thì thấy bảo là có nhiều anh chị em nói rằng là lần này rất là tốt ạ. 예, 사실은 이제 수련회라는 게 우리가 시간을 들여서 또 수고하는 그런 곳인데 Vốn dĩ thì thời gian hội tu dưỡng là cái khoảng thời gian chúng ta dành ra thời gian cũng như sự vất vả để tổ chức ạ. 주님의 일이라는 것이 그런 것 같습니다. Nhưng mà công việc của Chúa là như vậy ạ. 예수님이 사마리아로 들어가셨을 때에 Khi mà Đức Chúa Giêsu đi vào trong Samaria, 제자들이 예수님께 먹을 것을 갖다 드렸는데요. các môn đồ đã đem đồ ăn đến cho Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 사마리아 여인을 전도하시고 Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã truyền giảng cho người phụ nữ ở Samari. 이제 내가 먹을 양식이 따로 있다고 말씀하셨거든요. Và Đức Chúa Giêsu có nói là lương thực ta thì có riêng ạ. 그 예수님의 양식은 전도하는 것이었죠. Lương thực của Đức Chúa Giêsu đó chính là việc truyền giảng ạ. 예, 우리가 음식을 먹으면 힘이 나는 것처럼 Giống như việc khi mà chúng ta ăn đồ ăn thì sẽ có sức ạ. 예, 또 음식을 먹으면 기쁨이 있죠. Khi mà chúng ta ăn đồ ăn chúng ta cũng có niềm vui nữa đúng không ạ? 그것처럼 우리가 하나님의 일을 할 때 우리에게 만족이 있고 Khi mà chúng ta làm công việc của Đức Trời cũng vậy ạ. Chúng ta sẽ có sự thỏa mãn ạ. 기쁨도 있고 Và cũng có niềm vui. 예, 이 영혼이 이렇게 강건해지는 것을 우리가 느낄 수 있습니다. Và chúng ta có thể cảm thấy là linh hồn mình trở nên mạnh khỏe hơn ạ. 예, 그래서 참 이번에 봉사해 주신 분들도 참 많으신데 Lần này cũng có nhiều anh chị em đã cùng phục vụ ạ. 참 감사를 드리고요. Rất là cảm ơn anh chị em ạ. 보이지 않는 부분에서 맡은 일들을 충성되게 해주셔서 이번에 큰 문제 없이 잘 마칠 수 있었습니다. Anh chị em thì chúng ta quan tâm để ý đến cả những cái phần mà mọi người không để tâm đến, nên là một hội tu dưỡng như vừa rồi có thể kết thúc một cách an toàn và tốt đẹp như vậy ạ. 그리고 이제 35분의 그 귀한 영혼들이 구원 받을 때까지 전도해야 될 것 같아요. Có lẽ chúng ta phải truyền giảng cho 35 linh hồn mới này cho đến khi những linh hồn đó có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 아직 수양회가 끝난 것이 아닌 것 Nên là 같습니다. hội tu dưỡng mùa hè thực tế vẫn chưa kết thúc ạ. 9월 달에 그 새로 들으신 분들 계속 만나서 전도할 예정입니다. Dự kiến là tháng 9 này chúng ta sẽ liên tục gặp những linh hồn mới đó để tiếp tục liên kết ạ. 우리 박수 한번 치실까요? Chúng ta cùng 수고했다고. một tràng vỗ tay để cổ vũ cho sự vất vả của mọi người vừa rồi đúng không ạ? 고생 많으셨습니다. Mọi người vất vả nhiều rồi ạ. 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha để dạy tình yêu thương và ân điển. 죄로 인해 죽을 수밖에 없는 저희들 불쌍히 여겨주시고 건져주신 것 참으로 Chúng con 감사드립니다. thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã thương xót và cứu vớt chúng con là những người không tránh khỏi sự chết. 주님, 살아계신 주님께서 저희들을 바른 길로, 옳은 길로 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa là đấng hàng sống có thể dẫn dắt chúng con đến con đường đúng đắn. 주님, 저희들에게 학예 수양회를 치룰 수 있도록 기회와 모든 것 허락해 주신 것 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con cơ hội và mọi điều kiện để cho chúng con có thể tổ chức hội tu dưỡng mùa hè. 우리가 하나님의 역사를 늘 경험하고 우리의 신앙을 성장시킬 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn được trải nghiệm và được trưởng thành ở trong đức tin. 주님, 이번에 많은 분들이 참여했습니다. Lần này cũng đã có nhiều người tham gia. 또 말씀을 들은 귀한 영혼들이 그 말씀을 잊지 않고 Xin Chúa giúp đỡ để những linh hồn đã lắng nghe không quên đi lời đã lắng nghe. 또 영혼 속에서 역사될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin lời của Chúa làm việc ở trong linh hồn đó. 하나님 말씀이 살았다고 말씀하셨습니다. Giống như Đức Trời đã nói, lời của Đức Trời là lời sống động. 한 말씀도 땅에 떨어지지 아니하고 다 이루겠다고 말씀하신 것처럼 Giống như lời Kinh Thánh đã nói, không một lời phán nào của Đức Trời ra là vô ích và mọi điều sẽ trở thành hiện thực. 각 사람의 영혼 속에서 역사해 주시기 원합니다. Thì nguyện xin Chúa Ngài làm việc ở trong tấm lòng của mỗi người. 또 우리에게도 더욱 은혜를 더해 주시고 Xin Chúa ban cho chúng con thêm ân điển. 주님의 일을 함으로 양식을 먹는
저희들 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin cho chúng con trở thành những người được ăn lương thực của Chúa. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện liên danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 고린도전서 1장을 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 1 ạ. 고린도전서 Cô-rin-tô nhất 1장입니다. đoạn 1 ạ. 팔 8절, 9절 말씀을 Câu 8, câu 9 제가 읽겠습니다. thầy sẽ đọc. 주께서 너희를 우리 주 예수 그리스도의 날에 책망할 것이 없는 자로 끝까지 견고케 하시리라. Đức Chúa Trời sẽ giữ anh em bền vững cho đến ngày cuối cùng để không bị khiển trách trong ngày của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. 너희를 불러 그의 아들 예수 그리스도 우리 주로 더불어 교제케 하시는 하나님은 미쁘시도다. Đức Chúa Trời là đấng thành tín, Ngài đã gọi anh em vào sự tương giao với con Ngài là Đức Chúa Giêsu Christ Chúa chúng ta. 예. 주님은요 우리를 부르시고 계십니다. Chúa thì đang kêu gọi chúng ta. 여기 9절에 보시면은 Như ở câu 9 ở đây ạ. 너희를 불러. Ngài đã gọi anh em. 여기 불렀다는 것은 Gọi ở đây ạ. 우리를 구원하셨다는 뜻이죠. Có nghĩa là Ngài đã cứu rỗi chúng ta. 이 구원하실 뿐만 아니라 Không phải Chúa chỉ cứu rỗi chúng ta không ạ. 모든 좋은 것이 하나님께로부터 내려온다라고 했습니다. Mà mọi điều tốt đẹp đều xuống đến từ Đức Chúa Trời ạ. 우리에게 좋은 길을 주시고 Chúa cho chúng ta con đường tốt ạ. 또 영광으로 가는 길을 주시는 거죠. Cho chúng ta con đường đi đến vinh quang ạ. 그 길을 걷게 하기 위해서 우리를 부르셔요. Và Chúa gọi chúng ta để cho chúng ta đi trên con đường đó ạ. 이번 학예 수양회 때도 우리를 부르신 겁니다. Hội tu dưỡng mùa hè lần này Chúa cũng đã kêu gọi chúng ta. 하나님의 말씀을 듣는 곳으로 우리를 부르신 거예요. Chúa kêu gọi chúng ta đến nơi lắng nghe lời của Chúa ạ. 하나님 우리가 어릴 때부터 우리를 계속 부르시고 계셨습니다. Chúa luôn kêu gọi chúng ta từ khi còn nhỏ ạ. 그리고 이 말씀을 깨달아 구원받게 하기 위해서 Và để cho chúng ta có thể nghe và nhận biết được lời Kinh Thánh này ạ. 계속 우리를 구원의 길로 인도하시는 Mà 거예요. Chúa luôn dẫn dắt chúng ta đến với con đường của sự cứu rỗi ạ. 이번에 8분의 영혼이 구원을 받았다고 말씀하셨습니다. Lần này đã có khoảng 8 linh hồn nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그 수련에 참석해가지고 이루어진 게 아니에요. Không phải là nhờ việc tham dự hội tu dưỡng mà sự cứu rỗi được hoàn tất. 하나님은요 그 한 사람 한 사람이 어릴 때부터 Mà Đức Chúa Trời đã kêu gọi từng người từ khi còn bé ạ. 구원에 이를 수 있도록 계속 인도하고 계셨던 겁니다. Liên tục dẫn dắt những linh hồn đó ạ. 그 하나님의 부르심에 응답하는 것이 우리가 해야 될 일이잖아요. Cái việc mà đáp trả lại lời kêu gọi của Đức Chúa Trời đó là việc mà chúng ta cần phải làm ạ. 하나님 우리를 천국으로 초대하고 계셔요. Đức Chúa Trời thì mời gọi chúng ta đến với thiên đàng 그리고 영광의 자리로 초대하고 계시는 và 겁니다. mời chúng ta đến với vị trí vinh quang ạ. 하나님의 응답에 하나님의 부르심에 우리가 응답할 수 있어야 됩니다. Chúng ta phải trả lời, ứng đáp lại lời kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은요 누구를 부르실까요? Đức Chúa Trời thì kêu gọi ai ạ? 하나님은 죄인을 부르십니다. Đức Chúa Trời kêu gọi tội nhân ạ. 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔노라. Như Đức Chúa Giêsu đã nói là ta đến không phải để kêu gọi người công chính nhưng gọi kẻ có tội ạ. 그래서 하나님은 하나님의 존재를 먼저 깨닫게 하시고 Đầu tiên là mình phải nhận biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 또 우리에게 죄가 있다는 것을 알려주시잖아요. Và Chúa cho chúng ta biết thân phận của mình là tội nhân ạ. 그 죄를 고쳐주기 위해서 그렇게 말씀하시는 겁니다. Và Chúa nói như vậy là để chữa bệnh tội lỗi của chúng ta. 죄인을 부르고 계시는 겁니다. Chúa đến để kêu gọi tội nhân ạ. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라. Hỡi những ai mệt mỏi và gánh nặng, hãy đến với ta, ta sẽ cho các ngươi được an nghỉ. 사람은요 많은 무거운 것들이 있습니다. Con người thì có rất nhiều gánh nặng ạ. 이 인생을 사는 것이 결코 쉽지가 않죠. Cuộc sống này thì không phải đơn giản và dễ dàng gì đúng không ạ? 어린 아이들은요 Những đứa trẻ ạ, 마음 편할 것 같아요. tấm lòng thì có vẻ rất thoải mái đúng không ạ? 이제 어른이 되면서 Nhưng mà khi thành người lớn rồi ạ, 점점 짐들이 무거워집니다. dần dần cái gánh nặng này càng nặng hơn ạ. 많은 일들이 생기죠. Có rất nhiều việc xảy ra đúng không ạ? 책임져야 될 것도 많이 Cũng có 있습니다. nhiều cái phải chịu trách nhiệm ạ. 수고하고 무거운 모든 짐진 자들을 tất cả 하나님 những 부르고 ai 계셔요. Đức Chúa Trời đang kêu gọi tất cả những ai có gánh nặng và mệt mỏi ạ. 그리고 세상에는 많은 종교들이 있습니다. Ở trên thế gian này thì có rất nhiều tôn giáo ạ. 종교는요 사람을 무겁게 하는 거예요. Tôn giáo làm cho con người ta cảm thấy gánh nặng ạ.
종교에 얽매인 사람들이 많이 Có 있습니다. rất nhiều người bị bó buộc vào trong tôn giáo à? 종교적인 그런 형식에 Phải làm những cái mang tính hình thức của tôn giáo à? 또 여러 신들의 메인 Và bị bó buộc bởi nhiều thần à? 그런 사람들이 많은 고통을 받고 있습니다. Có nhiều người như vậy đang phải chịu nhiều những khổ đau à? 그 무거운 짐을 예수님께서 짊어 주신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã gánh vác những gánh nặng đó à? 그리고 이 죄짐은 얼마나 무겁습니까? Và gánh tội lỗi thì nặng biết bao à? 죄는 사람을 힘들게 하는 거예요. Tội lỗi làm con người mệt mỏi à? 죄와 죄책감이 우리를 계속 누릅니다. Tội lỗi và cái cảm giác tội lỗi nó liên tục đè nén chúng ta. 또 죄의 열매는 무엇입니까? Và trái của tội lỗi đó là gì ạ? 죄의 삭은 Vì tiền công của tội lỗi là 사망이죠. sự chết à? 예. 결국에 이 죄가 우리를 사망으로 끌고 갑니다. Cuối cùng thì tội lỗi thì dẫn chúng ta đến sự chết à? 영원한 지옥이 있습니다. Có địa ngục đời đời à? 이 태양만 보더라도요. Cho dù chúng ta nhìn vào mặt trời thôi ạ. 태양 표면 온도가 6,000도죠, 6,000도. Nhiệt độ bình quân bề mặt của mặt trời là 6.000 độ à? 태양을 만드신 분이 Đấng mà tạo ra mặt trời nóng đó 하나님이시죠. là Đức Chúa Trời à? 지구 중심 온도가요. lõi- 5,000도가 넘습니다. Lõi của trái đất là hơn 5.000 độ à? 예, 완전히 지옥이에요, 지옥. Hoàn toàn là một địa ngục sống à? 그런 장소를 만드신 하나님. Đấng mà tạo ra cái địa điểm đó à? 지옥이 없겠습니까? Thì liệu rằng lại không có làm ra, lại không có địa ngục hay sao ạ? 심판이 없겠습니까? Lại rằng không có sự phán xét hay sao ạ? 이 죄인이라는 말은 지옥 갈 사람이라는 뜻이에요. Tội nhân có nghĩa là người sẽ phải chịu phán xét à? 그러니까 죄인의 운명은 비참한 겁니다. Vận mệnh của tội nhân vốn là bi thảm à? 그래서 시편 136편에 보면 Vì vậy nên trong Thi Thiên đoạn 136 à? 비천한 데서 우리를 기념하신 이에게 감사하라. Nên nhớ về đấng, tưởng nhớ về đấng đã cứu vớt chúng ta khỏi nơi bi thảm à? 이 세상 사람들은요. Những người ở trên thế gian này 나아만과 같죠. 나아만. thì giống như Naaman đúng không ạ? 예, 겉으로는 화려한 모습을 갖고 있지만 Mặc dù bề ngoài thì rất là hào hoa, 예, 속에는 문둥병이 있어요. nhưng bên trong thì lại có bệnh phong hủi à? 예, 비참한 삶을 사는 거예요. Là người sống một đời sống rất là bi thảm à? 우리가 그곳에서 부름을 받았습니다. Chúng ta đã được kêu gọi từ nơi đó à? 죄 있는 자들아 내게로 오라. Hỡi những tội nhân hãy đến với ta. 부르시는 주님의 음성이 있어요. Có âm thanh kêu gọi của Chúa à? 예수가 우리를 부르는 소리. Là âm thanh mà Đức Chúa Giêsu kêu gọi chúng ta. 그 음성 부드러워. Âm thanh đó rất mềm mại, êm ấm, 우리를 êm dịu à? 계속 부르시는 거예요. Ngài liên tục kêu gọi chúng ta. 이 무거운 짐을 대신 져주기 위해서 우리 부르십니다. Ngài kêu gọi chúng ta là để gánh vác gánh nặng thay cho chúng ta. 잠언 1장을 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 1 ạ. 잠언 Châm ngôn ạ, 1장 đoạn 1 ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. 20절 먼저 보시죠. Chúng ta nhìn câu 20 trước ạ. 예, 지혜가 길거리에서 부르며 광장에서 소리를 높이며. Sự khôn ngoan kêu lớn tiếng ngoài đường phố. 여기 지혜가 나오는데 이 지혜는 예수님을 가리키는 겁니다. Sự khôn ngoan được nói đến ở đây là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. 내가 부를지라도 너희가 듣기 싫어하였고 내가 손을 펼지라도 돌아보는 자가 없었고. Vì ta kêu gọi mà các ngươi không chịu lắng nghe, ta giơ tay ra lại chẳng có ai quan tâm. 이 주님의 부르심은 Cái sự kêu gọi của Chúa này ạ, 천국으로의 부르심이고 là sự kêu gọi lên thiên đàng ạ, 영생의 부르심이죠. là sự kêu gọi đến sự sống đời đời ạ. 주님은 온종일 손을 펴시고 우리를 부르고 계십니다. Chúa giang tay ra, giơ tay ra mà chờ chúng ta, kêu gọi chúng ta nữa. 로마서에 보면요. Như ở trong sách Roma, 예수님이 종일 ở trong đó có nói 손을 벌리셨다 이런 표현이 있어요. suốt ngày Chúa giang tay ra hướng về chúng ta. 종일 손을 벌렸습니다. Ngài đã giang tay ra suốt ngày ạ. 기다리고 계신다는 거예요. Tức là Ngài đang chờ đợi ạ. 언제든지 받아주실 준비를 하고 기다리고 계시는 Ngài 거예요. chờ đợi và chuẩn bị sẵn sàng có thể tiếp nhận chúng ta bất cứ khi nào ạ. 기다리시는 겁니다. Ngài chờ đợi chúng ta. 그런데 내가 부를지라도 너희가 듣기 싫어하였고. Nhưng ta kêu gọi mà các ngươi không chịu lắng nghe. 하나님의 음성을 사람들은 듣기 싫어해요. Người ta thì ghét nghe tiếng gọi của Đức Chúa Giêsu, 요한복음 của Đức Chúa Trời 5장 ạ. 39절에 보면요. Như ở trong sách Giăng câu 39 ạ. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 말씀이 곧 내게 대하여
증거하는 것이로다. Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời. Chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 예, 성경에서 영생을 얻습니다. Chúng ta đón nhận được sự sống đời đời thông qua sách Kinh Thánh 하나님이 ạ. 우리에게 가장 주고자 하시는 것이 영생이에요. Điều mà Đức Chúa Trời muốn ban cho chúng ta nhất đó chính là sự sống đời đời ạ. 왜냐하면 하나님의 나라가요 영원히 사는 곳이기 Bởi vì 때문에 vương 그래요. quốc của Đức Chúa Trời là nơi mà sẽ sống đời đời ạ. 거기 데려가고 싶은 거예요. Ngài muốn dẫn chúng ta đến đó ạ. 내 아버지 집에 거할 곳이 많도다. Chúa đã nói là trong nhà cha ta có nhiều chỗ ở ạ. 천국을 크게 만드셨어요. Chúa đã làm ra thiên đàng một cách rộng lớn ạ. 온 세상 사람 다 데려가기 원하셔서 그런 겁니다. Bởi vì Chúa muốn đem tất cả những người ở trên thế gian này vào đó ạ. 방주를 왜 이렇게 크게 만들었습니까? Tại vì sao Chúa lại để cho Noe đóng tàu lớn như vậy ạ? 방주에 짐승 태우려고 그렇게 크게 만드신 것이 아니죠. Không phải đóng tàu lớn như vậy là để chở các loài động vật lên à, 예, 사람을 키우려고 만드신 거예요. mà là để cho con người lên đó ạ. 그런데 안 탔잖아요. Nhưng mà họ không lên đúng không ạ? 지금도 마찬가지입니다. Bây giờ cũng vậy ạ. 주님은 천국을 정말 멋있게 크게 만드셨어요. Chúa làm ra thiên đàng rất lớn và rất đẹp ạ. 그런데 원치를 않는 거예요. Nhưng mà con người ta lại không muốn đến đó ạ. 그 요한복음 5장 39절 뒷부분에 Ở phần cuối của Giăng đoạn 5 câu 39 có nói rằng ạ, 40절에 ở trong câu 40 ạ, 뭐라고 돼 있습니까? ở trong đó có nói gì ạ? 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와. Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời. 40절에는 Nhưng mà trong câu 40 ạ, 그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 원치 아니하는도다. vậy mà các ngươi không muốn đến với ta để có được sự sống đời đời. 그러니까 천국을요 누구나 갈 수 있는데 Thiên đàng thì ai cũng có thể lên được ạ, 원치 않는 거예요. nhưng mà họ lại không muốn ạ, 관심이 없습니다. họ không quan tâm ạ. 하나님은 계속 부르고 계시는데 Đức Chúa Trời thì đang luôn kêu gọi ạ. 그 베드로전서 3장에 보면요 Như ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 3, 노아의 홍수 사건을 말씀하시면서 ở trong đó vừa nói về trận đại hồng thủy Noe 하나님이 오래 참고 기다리실 때에 이렇게 말했습니다. và trong đó có nói rằng Đức Trời nhịn nhục lâu dài, nhẫn nhục lâu dài ạ. 하나님은요 진짜 오래 Đức Trời là 참으시는 đấng 분이에요. thực sự nhẫn nhục lâu dài ạ. 이 성경에서 가장 오래 살았던 인물이 누군지 Mọi 아십니까? người có biết nhân vật sống lâu nhất ở trong Kinh Thánh là ai không ạ? 무드셀라. Methuselah, là 무드셀라입니다. Methuselah. 무드셀라가 969세를 살았습니다. Methuselah đã sống đến năm 969 tuổi ạ. 근데 무드셀라 이름의 뜻은요. Nhưng mà ý nghĩa của cái tên Methuselah, 그가 죽으면 심판이 온다. khi người đó chết thì sự phán xét sẽ đến. 무드는 이제 죽음을 뜻하고요. 셀라는 보내다라는 뜻이에요. Metu có nghĩa là sự chết, còn Selah có nghĩa là cử đi, 그래서 phái đi ạ. 그동안 무드셀라의 이름을 그가 죽으면 심판이 올 것이다. 이렇게 해석을 했단 말이에요. Bởi vậy nên trong suốt thời gian qua thì người ta đã phân tích cái ý nghĩa của cái tên Methuselah, có nghĩa là sau khi người này chết thì sự phán xét sẽ đến ạ. 그리고 정확히 무드셀라가 죽었을 때 Và chính xác vào thời điểm khi Methuselah chết ạ, 그때 홍수가 내렸습니다. trận đại hồng thủy đã diễn ra. 하나님의 마음을 읽을 수 있겠죠? Mình có thể đọc được tấm lòng của Đức Chúa Trời ở đây đúng không ạ? 끝까지 기다리시는 거예요. Tức là Đức Chúa 끝까지. Trời đã chờ đợi đến cùng ạ. 한 사람이라도 구원받기를 바라면서 끝까지 기다리신다고. Ngài trông mong và chờ đợi cho đến cùng để cho dù có thể là thêm một người nữa nhận được sự cứu rỗi ạ. 북이스라엘이 Bắc Israel ạ. 65년 내에 망한다고 이사야 7장에 기록되어 있습니다. Ở trong sách Ê-sai đoạn 7 thì có ghi chép rằng Bắc Israel sẽ bị hủy diệt trong vòng 65 năm ạ. 근데 북이스라엘이라는 나라가요 완전히 망했어요. Nhưng mà quốc gia Israel đã hoàn toàn bị hủy diệt ạ. 북이스라엘. Bắc Israel ạ. 그러니까 완전히 그 민족이 사라졌어요. Dân tộc của họ hoàn toàn đã biến mất ạ. 사라진다는 게 이제 이방인하고 완전 섞여버리고. Biến mất ở đây có nghĩa là họ đã bị pha lẫn với dân ngoại ạ. 예, 그래서 유대인들이 사마리아 사람 싫어하죠? Nên là những người Do Thái rất ghét những người Samari đúng không ạ? 섞였거든요. Tại vì họ bị pha lẫn à. 이사야 7장에 65년 내에 북이스라엘이 망한다고 예언돼 있습니다. Ở trong sách Ê-sai đoạn 7 thì có tiên tri rằng trong 65 năm thì Bắc Israel sẽ bị hủy diệt à. 그 뒤로 12년 뒤에 아시리아에 의해서 망했고요. 12 năm sau đó họ bị hủy diệt bởi Assyria. 정확히 65년 후에 민족이 완전히 없어지는 겁니다. Chính xác đúng 65 năm thì dân tộc của họ đã hoàn toàn bị hủy diệt à. 저는 그 구절을 보면서 Khi mà đọc câu đó à, 하나님 끝까지 참으시는구나.
thì thầy thấy là Đức Chúa Trời thực sự là đấng chờ đợi đến cùng ạ. 왜냐하면 65년 후에 망한다고 하신 것이 아니고요. Bởi vì không phải là Chúa nói là sau 65 năm sẽ bị hủy diệt ạ. 65년 내에 망할 거라고 예언하신 Mà 거예요. ở trong đó tiên tri là trong 65 năm họ sẽ bị hủy diệt ạ. 그럼 그 전에 65년 전에 언제든지 망해도 되는 겁니다. Nếu vậy thì trên thực tế ạ, trước 65 năm đó Chúa có thể hủy diệt dân này bất cứ lúc nào cũng được ạ. 그런데 끝까지 기다리신 거예요. Nhưng mà Chúa vẫn chờ đợi cho đến cùng, cho đến hạn cùng luôn ạ. 뭘 기다리셨을까요? Chúa chờ đợi điều gì đấy ạ? 그 북이스라엘이 회개하기를 기다리셨을 Chúa 겁니다. chờ đợi việc dân Israel ăn năn ạ. 아마 북이스라엘이 철저하게 회개했으면은 Có lẽ nếu như mà Bắc Israel ăn năn một cách triệt để ạ, 역사가 바뀌었을 거예요. thì lịch sử kiểu gì cũng đã thay đổi ạ. 지금도 주님이 기다리고 계십니다. Bây giờ Chúa cũng đang chờ đợi ạ. 마태복음 24장에 보면은 Như ở trong Matthew đoạn 24 ạ. 이 모든 일을 보거든 Khi thấy tất cả những điều này 인자가 thì biết rằng 가까이 곧 문 앞에 이른 줄 con 알라. người đã đến gần, đang ở ngay trước cửa. 마태복음 24장에 나와 있는 그 많은 재림의 징조들이 Nhiều những dấu hiệu về thời kỳ cuối cùng ở trong Matthew đoạn 24 우리 시대에 다 이루어졌어요. nó đã đều được ứng nghiệm ở trong thời đại của chúng ta. 무화과 나무의 비유를 배우라. 가지가 연하여지고 잎사귀를 내면 여름이 가까운 줄을 아나니. Hãy rút ra bài học từ cây vả, khi cành vừa đâm chồi ra lá thì biết rằng mùa hạ đang đến gần. 여름은 마지막 때예요. 마지막 추수예요. Mùa hạ chính là mùa thu hoạch cuối cùng ạ. 무화과 나무 이스라엘의 회복을 가리키는 거죠. Mùa hạ là chỉ về sự hồi phục của dân Israel đúng không ạ? 지금 이스라엘이 잎사귀가 무성하게 나왔습니다. Bây giờ cành đâm chồi, cành của Israel đã ra lá một cách sum xuê ạ. 예, 1948년도에 독립했는데요. Họ đã được độc lập vào năm 1948 ạ. 예, 지금은요 강한 나라가 Bây 됐어요. giờ Israel đã trở thành một cường quốc ạ. 예, 그 모든 것은 성경에 예언된 그대로 이루어졌습니다. Mọi thứ đã được xảy ra đúng theo những lời tiên tri ở trong Kinh Thánh ạ. 이스라엘이 독립한 지 77년이 됐습니다. Israel đã được độc lập 77 năm rồi ạ. 예, 많은 시간이 지났어요. Đã có nhiều thời gian trôi qua rồi 이 ạ. 세대가 지나기 전에 Cho đến trước khi thời kỳ này qua đi 주님이 오신다 했거든요. thì Chúa sẽ đến ạ. 근데 이것도요 끝까지 기다려 주신다라는 생각이 듭니다. Nhưng mà Chúa là đấng chờ đợi đến cùng ạ. 주님이 지금 오셔도 아무런 문제가 없어요. Thực tế là bây giờ Chúa đến ngay ạ, cũng không có vấn đề gì ạ. 예, 성경대로 하면요 그대로예요. Đúng theo Kinh Thánh ạ, bởi vì mọi điều nó vẫn đang đúng theo Kinh Thánh rồi ạ. 그런데 주님은 더디 오시고 Nhưng 계십니다. mà Chúa đang chậm đến ạ. 기다려 주시는 거예요. Ngài đang chờ đợi đấy ạ. 왜? 아직 구원받을 사람 많이 있거든요. Tại vì sao ạ? Tại vì còn rất nhiều người để nhận được sự cứu rỗi này. 우리 시대의 수명을 늘려 주셨잖아요. Chúa 하나님. đã kéo dài tuổi thọ trong thời đại của chúng ta ra rồi đúng không ạ? 우리 시대 수명이 많이 늘어났습니다. Tuổi thọ trong thời đại của chúng ta đã được kéo ra nhiều ạ. 이것을 본 세대가 지나기 전에 Cho đến khi thế hệ thấy được điều này qua đi. 노아의 때와 같잖아요. 인자에 임하시는 모습은 노아의 때와 같은 겁니다. Giống như thời điểm mà Chúa đến ở trong thời đại của Noe. 무두셀라를 오래 살게 하셔서 심판을 유보시키셨던 것처럼 Giống như việc Chúa đã kéo dài cái việc phán xét thông qua để cho Methuselah được sống với tuổi thọ lâu như 지금도 vậy. 우리에게 기회를 주고 계신다. Bây giờ Chúa cũng đang cho chúng ta cơ hội ạ. 제가 베트남 올 때요. Khi mà thầy đến Việt Nam ạ, 보험을 정리하고 왔는데요. thầy cũng đã sắp xếp thu xếp lại bảo hiểm ạ. 그 보험하는 설계하시는 분이 Cái người mà bán bảo hiểm đó 주님이 곧 오시는데 có nói rằng Chúa sắp đến rồi ạ. 너무 길게 잡지 말라. Đừng có gia hạn bảo hiểm lâu dài làm gì. 보험을 다 짧게 잡아놨어요. 짧게. Hãy để cái hạn bảo hiểm nó ngắn thôi ạ. 근데 그 주님이 더디 오신다는 생각을 왜냐면 이제 기다려 주신다는 생각을 하니까 Nhưng mà khi mà suy nghĩ rằng là Chúa là đấng chờ đợi lâu dài để cho có cơ hội nhận được sự cứu rỗi ạ, 이거 잘못했다는 생각이 들더라고요. thì thầy thấy là cái này nó cũng không hẳn là suy nghĩ đúng mà. 예. 이거 뭐 주님이 오시는 건 오시는 거고 Cái việc mà Chúa đến thì sẽ đến à. 우리는 평범하게 하루하루 사는 거죠, 그죠? Còn chúng ta thì cứ sống những ngày thường nhật như thường à. 지금요 진짜 무서운 시대 우리 살고 Bây giờ chúng ta 있습니다. đang sống ở trong một thời đại rất đáng sợ đấy ạ. 어제 신문을 보니까 Hôm qua thì thầy có đọc báo à. 그 사람들이 AI를 이용을 많이 하잖아요. Hiện tại thì con người ta sử dụng AI rất nhiều đúng không ạ? 그 유명한 게 챗 GPT죠. Và một trong những cái nổi tiếng đó chính là ChatGPT đúng không ạ? 사람들 그 챗 GPT를 이용하는 사람들이 정말 많습니다. Bây giờ có rất nhiều người sử dụng ChatGPT à. 그런데 그 중에 60% 이상이 Nhưng mà trong số đó hơn 60%
그 챗 GPT에게 고맙다라는 얘기를 한대요. Người ta nói lời cảm ơn với lại ChatGPT à? 제가 2주 전인가 말씀드렸잖아요. Giống như khoảng 2 tuần trước đây thì thầy đã chia sẻ với mọi người à? 제가 챗 GPT를 써보니까 Khi mà thầy sử dụng ChatGPT à? 고맙다는 인사를 하고 싶다고 제가 Thầy đã 말씀드렸는데 chia sẻ là lúc đấy thầy đã muốn nói lời cảm ơn với ChatGPT à? 기억하십니까? Mọi người có nhớ không ạ? 근데 저만 느낀 게 Nhưng 아니더라고요. mà cái đấy không phải là cảm nhận của mỗi thầy à? 60% 사용자들의 60% 이상이 Mà khoảng 60% người sử dụng ChatGPT 알려줘서 고마워. đều nói lời cảm ơn với ChatGPT rằng cảm ơn mày vì đã cho ta biết thông tin này. 그게 어떤 의미입니까? Cái đó là mang theo ý nghĩa gì ạ? 기계를 인격체로 생각하는 거예요. Tức là bây giờ con người mình đang định hình coi cái mà ChatGPT này giống như một thể nhân cách à? 우리가 핸드폰으로 많은 걸 검색해도 Cho dù chúng ta dùng cái điện thoại để có thể tìm kiếm nhiều cái à, 핸드폰한테 고맙다는 얘기 안 합니다. thì chúng ta thường cũng chả bao giờ nói lời cảm ơn với cái điện thoại đúng không ạ? 왜냐면 이건 기계니까. Bởi vì nó chỉ là một cái máy móc thôi ạ. 그런데 GPT는 다른 거예요. Nhưng mà đối với ChatGPT thì bây giờ người ta lại có một cái định hình khác ạ. 사람 같은 느낌을 인격체라는 생각을 갖게 합니다. Nó khiến cho con người lại đang định hình là nó giống như một thể nhân cách, giống như một con người thực tế ạ. 그 요한계시록 13장에 Giống như nội dung được nói đến ở trong Khải Huyền đoạn 13 말하는 우상이 등장한다 sẽ 했거든요. xuất hiện một hình tượng biết nói ạ. 그런데 사람들이 거기에다가 경배를 한다고 했어요. Nhưng ở 경배. đấy đã nói là người ta sẽ phải cúi lại trước hình tượng đó ạ, 인사하는 거예요. sẽ chào hỏi nó ạ. 그리고 거기에는 한 가지가 더 Và 있는데 thêm vào một cái vào đấy nữa ạ. 그 사람을 죽일 권세를 갖고 있습니다. 그 Nó mang theo 기계가. quyền lực, quyền thế có thể giết người ạ. 그래서 경배하지 않는 사람은 며칠은 다 죽인다고 했는데 Ở trong Khải Huyền có nói là ai không thờ lại con thú đó thì sẽ bị giết ạ. 지금 우리 살고 있는 시대는요 무서운 시대입니다. Thời đại của chúng ta đang sống là một thời đại rất đáng sợ đây ạ. 이 챗 GPT가요 모든 것을 다 알고 있어요. ChatGPT thì nó biết mọi thứ của chúng ta. 계속 업그레이드 되고 있어요. Nó liên tục update à. 사람들은 그 인공지능을요 굉장히 많이 신뢰하고 있습니다 Bây 지금. giờ con người rất tin tưởng vào trí tuệ nhân tạo à. 하나님과 같은 존재가 되는 거예요. Những cái trí tuệ nhân tạo này là bây giờ được con người ta coi như giống như là thần tượng, như là Đức Chúa Trời 하나님은요 à. 전지하시거든요. Đức Chúa Trời là đấng toàn năng 모든 걸 다 알고 계십니다. và Ngài biết mọi thứ à. 그래서 우리가 하나님을 의지하잖아요. Nên là chúng ta mới dựa dẫm vào Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예, 하나님께 맡기고 신뢰하지 Chúng 않습니까? ta giao phó và tin tưởng vào Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그런 존재가 나온 거예요. Nhưng mà bây giờ lại xuất hiện một cái đối tượng tương tự giống như vậy à? 이게 너무 요한계시록이 너무나 선명하게 해석이 되는 시대가 우리 시대입니다. Thời đại của chúng ta là một thời đại có thể phân tích rất rõ nội dung ở trong Khải Huyền à? 너무 놀랍지 않습니까? Đây chẳng phải là điều rất kinh ngạc hay sao 우리가 ạ? 10년 전에도 Chỉ khoảng 10 năm trước đây thôi ạ. 똑같은 성경을 배웠고 Chúng ta cùng học một nội dung kinh thánh như thế này. 20년 전에도 똑같은 성경을 배웠습니다. 20 năm trước đây chúng ta cũng đã học cùng một nội dung kinh thánh này. 제가 구원받은 지 30년 됐습니다. Bây giờ như đến thời điểm đã nhận được sự cứu rỗi của thầy là 30년 30 năm rồi. 전에도요. Kể cả 30 năm trước ạ. 똑같은 내용을 배웠습니다. Cùng là một nội dung này thầy đã được học à? 30년 전이면 뭐 핸드폰도 없었어요. 30 năm trước là chưa có điện thoại à? 그죠? Đúng không ạ? 그런데 점점 이루어지지 않습니까? Nhưng mà chẳng phải dần dần là mọi thứ nó đang đều được thực hiện đúng như kinh thánh hay sao ạ? 주님의 발걸음이 들리는 거예요. Mình đang được nghe thấy bước chân của Chúa tiến gần đến gần à? 만물의 마지막에 가까웠으니 Khi sự cuối cùng của muôn vật đã đến gần, 그 뒤에 뭐예요? vậy phải làm gì ạ? 너희는 정신을 차리고 Vậy hãy tiết độ tỉnh thức đúng không ạ? 너희는 정신을 차리고 Phải tiết độ tỉnh thức à? 근신하여 기도하라. Hãy tiết độ tỉnh thức cầu nguyện đúng không ạ? Cầu nguyện không thôi à? 마지막 때라는 것은 우리를 정신 차리게 해줍니다. Tức là thời kỳ cuối cùng là cái khiến cho chúng ta là một hồi chuông để chúng ta thức tỉnh à? 앞으로 5년 뒤에요 어떤 일이 벌어질지 몰라요. Chỉ khoảng 5 năm sau thôi ạ, sẽ có việc gì xảy ra thì chúng ta không lường trước được đâu ạ. 앞으로 10년 뒤에 어떤 일이 벌어질지 Hay 모릅니다. 10 năm sau ạ, có chuyện gì xảy ra chúng ta cũng không có thể lường trước được đâu ạ. 5년, 10년이면요 얼마 안 남은 거예요. 그죠? 5 năm, 10 năm không phải là một thời gian dài đâu ạ. 우리가 모든 것이 이렇게 풀어지리니 우리가 어떠한 사람이 되어야 마땅하뇨. Khi mọi điều này, thấy mọi điều này thì chúng ta phải trở thành một người như thế nào? 성경에 말씀하시는 거예요. Lời Kinh Thánh đã nói với chúng ta điều này ạ. 모든 것이 이렇게 풀어지리니. Khi mọi điều đã được giải tỏa ra thì chúng ta phải sống một đời sống như thế nào? 우리는요 Chúng ta 빨리 확실히 구원받는 것이 가장 중요한 겁니다. quan trọng nhất ở đây là phải nhận được sự cứu rỗi chắc chắn à. 우리 주변 사람들
빨리 전도하는 것이 가장 급한 겁니다. Cái việc gấp gáp nhất ở đây đó là phải nhanh chóng truyền giảng cho những người xung quanh của mình ạ. 네. 뭐가 제일 급하겠어요? Cái gì là điều gấp gáp nhất bây giờ ạ? 우리는 생활 속에 매여서 급한 일을 처리하면서 살아가죠. Chúng ta thì bị vướng bận vào những cái ở trong thế gian và giải quyết những cái điều gấp gáp ở trong đó, đúng không ạ? 물론 그것도 당연히 해야 됩니다. Đương nhiên đấy cũng là việc mà chúng ta cần phải làm ạ. 그러나 더 중요하고 더 급한 일이 있다는 것을 Tuy nhiên ạ, chúng ta phải nhớ rằng chúng ta còn có việc gấp và quan trọng hơn nữa ạ. 잊어서는 안 됩니다. Chúng ta không được quên điều này ạ. 네, 우리는 그 일을 해야 돼요. Chúng ta phải làm điều đó ạ. 주님은 죄인들을 부르셔서 Chúa đã đến để kêu gọi tội nhân ạ 영생으로 초대하고 계십니다. và mời đến sự sống đời đời ạ. 그리고 또 주님은 어디로 부르셔요? Và Chúa còn kêu gọi đến đâu ạ? 내 안에 거하라. Chúa đã kêu gọi là hãy ở trong ta. 주님이 부르시는 거예요. Chúa đã kêu gọi là hãy cứ ở trong ta. 내 안에 거하라. Hãy cứ ở trong ta. 나는 포도나무요 너희는 가지니. Ta là cây nho, còn các con là cành. 네. 가지가 포도나무에 붙어 있으면 Nếu như cái cành gắn vào trong cây nho ạ, 네, 거기서 많은 것을 공급받습니다. thì nó có thể nhận được nhiều sự cung cấp qua đó ạ. 또 열매를 맺힐 수 있습니다. Và nó có thể kết trái ạ. 주님이 부르시는 거예요. Chúa kêu gọi đấy ạ. 어디로 부르십니까? Chúa kêu gọi vào đâu ạ? 교회 안으로 부르시는 거예요. Chúa kêu gọi vào trong hội thánh ạ. 고린도전서 14장에 보면 Ở trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 14 ạ. 우리가 몸의 각 부분의 지체라고 Ở 말씀하시죠. trong đó có nói là chúng ta là chi thể của thân thể, đúng không ạ? 또 에베소서에는 Và ở trong Epheso ạ, 교회는 có nói hội thánh. 예수 그리스도의 신부와 같다라고 Hội 말씀하셨어요. thánh giống như cô dâu của Đấng Christ ạ. 예수님이 그 성경에 말씀하시는 모든 비유가 Mọi ví dụ được nói đến ở trong Kinh Thánh ạ. 우리가 있어야 될 위치를 말씀해주고 있는 Đang 거거든요. nói cho chúng ta biết vị trí mà chúng ta cần phải ở ạ. 거할 곳에 정확히 거해야 되잖아요. Chúng ta phải ở chính xác ở nơi mà chúng ta cần phải ở ạ. 주님은 교회 안에 거하기를 부르고 계셔요. Chúa kêu gọi chúng ta ở trong hội thánh ạ. 에베소서 Sách Epheso, 에베소서 ạ, 1장입니다. đoạn 1 ạ. 23절입니다. Câu 23. 교회는 그의 몸이니 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 자의 충만이니라. Hội thánh là thân thể Ngài, là sự đầy dẫy của Đấng làm viên mãn mọi sự trong mọi loài. 네. 교회는요 주님의 몸입니다. 몸. Hội thánh chính là thân thể của Chúa. 우리는 각 부분의 지체라고 말씀하셨습니다. Và Chúa đã nói là mỗi chúng ta là chi thể trong thân thể ạ. 네. 우리를 교회 안으로 부르고 계시는 Chúa 거예요. kêu gọi chúng ta vào trong hội thánh ạ. 네. 주님의 음성을 들을 수 있어야 됩니다. Chúng ta phải nghe được âm thanh của Chúa ạ. 아이가 태어나면 어디에 있어야 됩니까? Khi mà một đứa trẻ được sinh ra thì nó phải ở đâu ạ? 부모가 낳아준 부모가 그 người cha 아이를 가장 많이 사랑하고 잘 키울 수 있을 거예요. Người cha, người mẹ đã đẻ ra đứa bé đó là người có thể nuôi dưỡng đứa bé đó tốt nhất, đúng không ạ? Và có nhiều tình yêu thương nhất ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 영혼이 거듭날 때도 마찬가지입니다. Kể cả khi mà linh hồn của chúng ta được tái sinh lại cũng vậy ạ. 구원받은 그 교회에서 신앙생활을 해야 되는 거예요. Chúng ta cần phải thực hiện đời sống đức tin ở trong hội thánh mà mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 낳아준 어머니가 가장 많은 사랑을 줄 수 있습니다. Người mẹ đẻ có thể cho con mình nhiều tình yêu thương nhất ạ. Cũng vậy ạ. 자, 여기 에베소서 Epheso ạ. 4장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở Epheso đoạn 4 ạ. 에베소서 4장 4절. Epheso đoạn 4 câu 4 ạ. 몸이 하나이요 성령이 하나이니 이와 같이 너희가 부르심의 한 소망 안에서 부르심을 입었느니라. Chỉ có một thân thể, một thánh linh, cũng như anh em đã được kêu gọi đến cùng một hy vọng. 또 하나님은 소망으로 우리를 부르시죠. Và Đức Chúa Trời còn kêu gọi chúng ta vào trong một niềm hy vọng, đúng không ạ? 구원을 받으면요 Khi mà nhận được sự cứu rỗi ạ, 소망이 생겨요. thì sẽ hình thành hy vọng ạ. 소망의 사람이 되는 겁니다. Mình sẽ trở thành người có hy vọng ạ. 여러분 어떤 소망을 갖고 계십니까? Mọi người thì đang mang theo hy vọng gì ạ? 주님은 소망으로 우리를 부르셨기 때문에 Vì Chúa đã kêu gọi chúng ta vào trong hy vọng ạ. 우리가 하나님을 향한 소망이 있어야 되는 거예요. Nên là chúng ta cần phải có niềm hy vọng hướng đến Chúa. 에베소서 2장에 Ở trong Epheso đoạn 2 ạ. 2장 12절입니다. Đoạn 2 câu 12 ạ. 그때 너희는 그리스도 밖에 있었고 이스라엘 나라 밖의 사람이라 약속의 언약들에 대하여 외인이요
세상에서 소망이 없고 하나님도 없는 자이더니 Cũng hãy nhớ lúc ấy, ở trần gian này, anh em không có đấng Christ, không có quyền công dân Israel, xa lạ đối với giao ước của lời hứa, không có hy vọng, không có Đức Chúa Trời. 예, 예, 구원받기 전에 Trước khi mà nhận được sự cứu rỗi à? 이야기하는 거죠. Đây là điều chia sẻ trước khi nhận được sự cứu rỗi à? 그때는 소망이 없었다 이렇게. Lúc đó thì 말합니다. mình không có niềm hy vọng à? 왜 세상 사람들 소망이 이렇게 많은데 왜 소망이 없다고 말합니까? Tại vì sao nhiều người thế gian lại có nhiều hy vọng như vậy nhưng mà lại nói là không có hy vọng à? 그 소망은 끊어지는 소망이에요. Bởi vì niềm hy vọng đó là niềm hy vọng đã bị đứt à? 예, 영원하지 않은 소망입니다. Là niềm hy vọng không đời đời à? 잠언 11장을 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Châm ngôn đoạn 11 à? 잠언 11장 Châm ngôn đoạn 11 à? 7절입니다. Câu 7 à? 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Khi 아기는 kẻ ác chết, 죽을 sự 때에 trông mong 그 của hắn 소망이 tiêu tan và hy 끊어지나니 vọng của kẻ 우리의 cường 소망이 bạo cũng tan thành mây khói. 없어지느니라. 세상 사람들이요 많은 소망을 가지고 살아가는데 Những người thế gian thì mang theo nhiều niềm hy vọng mà sống hả? 예, 이 세상 살아가는 동안에만 필요한 거예요. Nhưng mà những niềm hy vọng đó nó chỉ cần trong lúc còn sống ở trên đất này thôi à? 영원하지 않습니다. Nó không có đời đời à? 없어질 소망입니다. Nó là niềm hy vọng sẽ biến mất à? 그래서 소망이 없다 이렇게 말을 하는 Vì 겁니다. thế nên Chúa mới nói rằng không có niềm hy vọng à? 예, 영원한 소망, Niềm hy vọng đời đời, 그건 영생이죠. đó là sự sống đời đời. 예, 우리가 천국에 소망을 둬야 됩니다. Chúng ta cần phải đặt niềm hy vọng vào thiên đàng à? 예, 그 중국, 러시아, 북한 이렇게 만났더라고요 정상들이. Thấy bảo là ba quốc gia Trung Quốc, Nga và Triều Tiên đã có một buổi tọa đàm với nhau à? 그 중국의 시진핑하고 러시아의 푸틴이 서로 대화를 나눈 것이 공개됐습니다. Cái cuộc hội thoại giữa Tập Cận Bình với lại Putin đã được công khai à? 푸틴도 시진핑도 올해 72세가 됐대요. Thấy bảo rằng là kể cả Putin hay Tập Cận Bình thì năm nay đã 72 tuổi à? 예, 요즘에는 의술이 발달해서 150세는 살 수 있습니다. Họ nói rằng là bây giờ là công nghệ y học đã phát triển nên con người có thể sống đến 150 tuổi. 오래 사는 얘기 하더라고요. Họ nói về cái việc là sống lâu à? 뭐 장기를 이제 계속 바꿔가면서 오래 살 수 있다. Có thể là thay đổi nội tạng và sống lâu được à? 그러니까 관심이 있는 거예요. 오래 사는 거. Nghĩa là tức là họ có quan tâm đến cái việc là sống lâu à? 구원받아야 되는데 Đáng nhẽ ra phải nhận được sự cứu rỗi đã. 이 땅에서 영원히 살려고 하는 거예요. Nhưng mà lại cứ cố gắng là sống mãi ở trên đất này à? 예. 근데 그 소망이 이루어지겠습니까? Nhưng mà niềm hy vọng đó có thành hiện thực được không ạ? 예. 이루어지지 않죠. Không thành hiện thực được đúng không ạ? 헛된 소망입니다. Nó là những niềm hy vọng hư vô à? 우리는요 영생을 가진 사람들이에요. Chúng ta là những người đã có được sự sống đời đời à? 이게 소망입니다, 우리. Đây mới là niềm hy vọng của chúng ta. 우리 천국에서 영원히 살 수 있습니다. Chúng ta có thể được sống ở trên thiên đàng đời đời ạ. 이 땅에서 사는 것은 힘들어요. Những cái việc như là sống ở trên thế gian này thì rất mệt mỏi ạ. 또 하고 싶지 않은 일도 많이 있습니다. Có rất nhiều việc mà mình không muốn làm ạ. 많은 땀을 흘려야 됩니다. Và phải có nhiều việc mà mình phải đổ nhiều mồ hôi ạ. 스트레스 받는 일도 많습니다. Có cũng rất nhiều việc khiến cho chúng ta bị stress ạ. 네, 천국에 가면 Nhưng khi vào thiên đàng ạ, 그런 게 없어요. những cái đó sẽ không còn nữa ạ. 야, 영원한 평강의 나라가 있는 거예요. 우리가 갈 곳입니다. Nơi mà có sự bình an đời đời, đó chính là nơi mà chúng ta sẽ đi vào ạ. 이 땅에서는 부족한 게 많습니다. Ở trên đời này thì có nhiều điều thiếu sót ạ. 예? 없는 것도 많습니다. Có nhiều điều không có ạ. 부러운 것도 Cũng 많죠. có nhiều cái mà chúng ta ghen tị đúng không ạ? 근데 천국에 가면 Nhưng mà khi vào thiên đàng rồi ạ, 그 모든 것이 다 채워져요. tất cả mọi thứ đó sẽ được lấp đầy ạ. 우리가 소망을 갖고 살아야 돼요. Chúng ta cần phải đặt để niềm hy vọng mà sống ạ. 지금은 원수가 많습니다. Bây giờ thì có nhiều kẻ thù ạ. 예, 다윗도요 원수가 많았습니다. David cũng đã có nhiều kẻ thù ạ. 다윗은 배신도 많이 당했습니다. David thì cũng đã bị phản bội nhiều ạ. 그런데 누가 복수하십니까? Nhưng mà ai là đấng sẽ báo thù ạ? 우리 하나님은 보수하시는 하나님이시라고 했어요. Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng báo thù ạ. 원수 갚는 것이 내게 있다. Việc báo thù nằm trong tay ta. 그날 모든 원수가 사라지는 날이야. Ngày đó là ngày mà mọi kẻ thù đều sẽ biến mất ạ. 예, 부러운 것도 사라집니다. Sự ghen tị cũng biến mất ạ. 부족한 것 다 채워집니다. Những cái thiếu sót đó cũng sẽ đều được lấp đầy ạ. 우리가 원하는 것, 소망하는 것이 그때 다 이루어집니다. Điều mà chúng ta muốn, điều mà chúng ta ước vọng ạ, thì lúc đó đều sẽ được thực hiện ạ. 예, 그게 먼
미래의 일이 아니에요. Cái đó nó không phải là việc của tương lai xa đâu ạ. 언제든지 Mà bất cứ khi nào, 우리가 죽음을 건너갈 때 khi mà chúng ta bước qua cái chết 즉시로 이루어집니다. điều đó có thể ngay lập tức được thực hiện 우리가 천국을 소망해야 돼요. Chúng ta phải đặt niềm hy vọng vào thiên đàng 부활을 소망해야 됩니다. Chúng ta phải đặt niềm hy vọng vào sự phục sinh 너무 외모 가지고 좀 실망하지 마세요. Chúng ta đừng có quá thất vọng về ngoại hình của mình 여기 있는 우리 세상에 사는 이 외모는 애벌레잖아요. 애벌레. Ngoại hình mà chúng ta đang sống ở trên đất nó chỉ giống như con sâu bọ thôi 애벌레끼리 미스 코리아도 뽑고 Giữa mấy con sâu với nhau thì nó có thể chọn ra Hoa hậu Việt Nam 그죠? Đúng 서로 ạ. 경쟁하죠, 경쟁. Nó có thể là cạnh tranh với nhau đúng không ạ? 미스 애벌레. Là một con bọ hoa hậu bọ 그런데 나비가 되면요. Nhưng một khi đã trở thành con bướm 애벌레 부럽지 않습니다. thì mình sẽ không có ghen tị với con bọ nữa 우리 부활의 몸을 입습니다. Chúng ta sẽ được mặc lấy cơ thể phục sinh 그 몸은요. 완전한 몸이에요. Và cơ thể đó là cơ thể hoàn hảo 아담처럼. Giống như Adam 지식이 완전하고 là sẽ có tri thức hoàn hảo 완전한 건강을 갖고 있고. Sẽ có một cái sự khỏe mạnh hoàn hảo 천국에는 잠이 없어요. Ở trong 잠자는 thiên 거 đàng thì 없습니다. không có chuyện phải đi ngủ 잠잘 필요가 없는데요. Không cần phải ngủ 재밌는 게 너무 많아서 Có rất là nhiều cái thú vị 아이들 잠자기 싫어해요. Như trẻ con rất là không thích đi ngủ 잠자는 재밌는 게 너무 많아서 Bởi vì 그렇잖아요. nó có quá nhiều cái thú vị vui để nó chơi nên là không có buồn ngủ 잠을 안 자도 에너지가 넘쳐요. Không có ngủ nhưng mà vẫn đầy năng lượng 그리고 아름다운 몸, Và chúng ta sẽ được mặc lấy một cơ thể đẹp 완전한 Một 완벽한 몸, một cơ thể hoàn hảo 부활의 몸을 입게 될 겁니다. Chúng ta sẽ được mặc lấy một cơ thể phục sinh 그걸 소망해야 돼요. Chúng ta cần phải ước vọng, hy vọng vào điều đó 우리는 소망의 사람으로 부르심을 받았습니다. Chúa đã kêu gọi chúng ta vào trở thành người của sự hy vọng 그리고 주님은 아들로서 우리를 부르신 거예요. Và Chúa đã kêu gọi chúng ta làm con cái của Chúa 베드로전서 Chúng 1장입니다. ta cùng mở sách Phêrô nhất đoạn 1 베드로전서 Phêrô nhất 1장 đoạn 1 3절에 보면은 Đoạn 1 câu 3 이 마지막 부분에 Phần cuối 우리를 거듭나게 하사 산 소망이 있게 하시며 Chúng ta được tái sinh để có một hy vọng sống 그러니까 소망의 사람으로 부르는 게 맞죠? Đúng là Chúa đã kêu gọi chúng ta trở thành người có hy vọng sống đúng không ạ? 4절 Câu 4 썩지 않고 더럽지 않고 쇠하지 아니하는 기업을 입게 하시나니 곧 너희를 위하여 하늘에 간직하신 것이라. Và hưởng một cơ nghiệp không hư hoại, không hoen ố, không suy tàn để dành các tầng trời trong các tầng trời cho anh em. 예. 세상에서 기업들이 많이 있습니다. Ở trên thế gian này thì có nhiều cơ nghiệp 예. 그 기업에 회장들이 있죠. Ở trong các cơ nghiệp doanh nghiệp đó thì sẽ có các chủ tịch đúng không ạ? 그 자기의 기업을 아들에게 물려줘요. Thường thì những người đó sẽ bàn giao lại công ty của mình cho con trai của mình đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님도 Đức Chúa Trời cũng vậy 자신의 기업을 아들에게 물려주는 겁니다. Cơ nghiệp của Ngài thì Ngài sẽ chuyển giao lại cho con trai 예. 우리에게 영원한 기업이 있어요. Chúng ta có cơ nghiệp đời đời 영원하신 기업. Cơ 하나님 nghiệp đời 주시는 đời 거예요. là cơ nghiệp mà Đức Chúa Trời ban cho 아들로 부르신 거예요. 아들. Ngài kêu gọi chúng ta làm con trai 너무 좋지 않아요? Chẳng phải rất tốt hay sao ạ? 예. 어떤 아이가 Có một đứa trẻ 예. 어떤 멋있는 아저씨를 보고 nhìn vào một chú rất là ngầu 예. 야, 저 아저씨 우리 아버지였으면 좋겠다. và nghĩ rằng ước gì chú kia là ba của mình. 여러분 그런 생각 해보신 적 Mọi người đã 있습니까? bao giờ từng suy nghĩ như vậy chưa ạ? 야, 저 사람이 내 아버지면 참 좋겠다. Ủa chú kia mà là bố của mình, ba của mình có phải tốt với ba không? 왜 아버지가 되면 특별한 거잖아요. Tại vì sao trở thành ba? Tại vì sao ạ? Vì cái việc mà trở thành ba là điều đặc biệt cơ ạ. 아버지가 아들을 사랑하잖아요. Ba thì yêu thương con đúng không ạ? 아버지가 아들에게 특별한 것을 가르쳐 주잖아요. Ba thì dạy điều đặc biệt cho con trai đúng không ạ? 그 아버지와 많은 시간을 보낼 수 있지 않습니까? Và chẳng phải là con thì sẽ được trải qua nhiều thời gian với 그러니까- ba hay sao ạ? 좋은 아버지를 만나는 것은 Nên là cái việc mà gặp được một người cha tốt 정말 행운이죠. là một cái điều rất may mắn đúng không ạ? 좋은 어머니를 만나는 것은 행운입니다. Cái việc mà gặp được một người mẹ tốt là điều rất may mắn 그 나에게 없을 때도 있잖아요. Cũng có khi là không có đấy. 나에게 좋은
부모가 없을 수도 있어요. Có thể là đối với mình thì không có ba mẹ tốt à? 그러면 부럽잖아요. Thì mình sẽ bắt đầu ghen tị đúng không ạ? 얼마 전에 만난 어떤 목사님도 Kể cả mục sư không lâu trước đây mà thầy đã gặp ạ. 어린 시절에 아버지가 없었대요. Thầy bảo là hồi còn bé mục sư không có ba ạ. 제가 자세한 건 묻진 않았지만은 Chi tiết thì thầy không có hỏi ạ. 그래서 책을 많이 보셨다고 하더라고요. Nên là thầy bảo là mục sư đã đọc nhiều sách ạ. 그러니까 아이들은 사랑을 많이 받아야 되는 존재잖아요. Trẻ nhỏ là đối tượng cần nhận được nhiều tình yêu thương ạ. 근데 이게 충분하게 채워져서 넘쳐야 되죠. Phải 사랑이. được lấp đầy cho đầy đủ ạ. 그러면 문제가 없어요. Thì nó mới không có vấn đề ạ. 근데 부족하면 Nhưng nếu như nó thiếu ạ 문제가 생깁니다. thì sẽ có vấn đề ạ. 부족하면 그 갈망이 생기고 Nếu có thiếu ạ thì nó sẽ bắt đầu cảm thấy khát ạ. 그걸 다른 것으로 채우려고 하거든요. Khao khát và muốn sẽ lấy cái khác để lấp đầy vào ạ. 그래서 그 목사님은요 책을 많이 보셨대요. Mà mục sư đó thì đã đọc nhiều sách ạ. 그 부족한 것을 책으로 많이 채운 거예요. Dùng sách để lấp đi những cái chỗ trống đó ạ. 잘하신 거죠, 그죠? Nhưng mà việc làm như thế là tốt rồi đúng không ạ? 지금도 책을 많이 보시더라고요. Nên là bây giờ mục sư cũng đọc nhiều sách ạ. 근데 좋은 케이스만 있는 거 아니죠? Nhưng mà không phải chỉ có mỗi những trường hợp tốt đúng không ạ? 죄로 채우는 사람도 있어요. Cũng có người trường hợp là phạm tội đúng không ạ? 또 사람의 인정으로 채우는 사람도 있어요. 사람의 어떤 사람들이 나를 알아주길 바라는 Và 거죠. cũng có người thì lại muốn được người khác công nhận cho đúng không ạ? 아니면 이성으로 채우는 사람도 Hay 있어요. cũng có những người là dùng bạn khác giới để 아니면 lấp đầy ạ. 돈으로 채우는 사람도 Cũng có 있어요. người là dùng tiền để lấp đầy ạ. 그러니까 그게 갈망이 생기니까 Bởi vì là có cái niềm 아니면 khao khát ạ. 그 외모로 채우는 사람도 있어요. Cũng có người là lấy ngoại hình ra để lấp đầy 왜냐면 ạ. 예뻐지면 나를 사랑해 줄 거다라고 생각을 Bởi 하니까 vì suy nghĩ nếu như mà 수술을 mình đẹp 많이 hơn 하는 ạ, 거예요. thì người ta sẽ yêu thương mình nên phẫu thuật nhiều ạ. 예, 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그런 게 이제 사랑의 부족으로 나타나는 건데 Những cái đó xuất hiện là từ cái việc là thiếu đi tình yêu thương 예, ạ. 하나님은요 우리를 아들로 부르신 거예요. Nhưng mà Đức Trời đã kêu gọi chúng ta làm con trai của Ngài ạ. 여기 에베소서에 보면요. Như ở trong Ephesos ạ. 너희를 하나님의 아들들로 부르셨다라고 돼 있죠. Ở trong đó đã nói rằng Ngài đã kêu gọi các ngươi trở thành các con trai của Ngài ạ. 우리가 하나님의 아들입니다. Chúng ta là con trai của Đức Chúa Trời ạ. 정말 특별한 거예요. Đây là điều rất đặc biệt đấy ạ. 좋은 아버지가 있으면 좋은 아버지로부터 많은 것을 받는 것처럼 Nếu như có người cha tốt thì mình có thể nhận được nhiều điều tốt từ cha. 하나님이 우리 아버지입니다. Đức Chúa Trời là cha của chúng ta. 하나님의 모든 사랑을 우리가 받고 있습니다. Chúng ta đang nhận được mọi tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그 사랑은 완벽한 사랑이에요. Tình yêu thương đó là tình yêu thương hoàn hảo ạ. 부족하지 않습니다. Không có thiếu gì ạ. 구원을 받았다는 것은 Cái việc đã nhận được sự cứu rỗi 하나님의 사랑이 부음받은 것을 말하는 거예요. là nói về việc mình đã được tuôn đổ tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 로마서 한번 Chúng ta cùng 찾아보겠습니다. mở sách Roma. 로마서 5장입니다. Roma đoạn 5 ạ. 로마서 5장 5절. Đoạn 5 câu 5 ạ. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 소망이 부끄럽게 아니함은 우리에게 vì 주신 tình thương của Đức 성령으로 Chúa Trời tuôn đổ 말미암아 vào lòng chúng 하나님의 ta 사랑이 bởi Đức Thánh 우리 Linh 마음에 là đấng đã được ban cho chúng 부음받으니 ta. 하나님의 사랑이 부어진 거예요. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời đã tuôn đổ vào lòng chúng ta. 구원받을 때 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님의 아들이 되고 thì chúng ta đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 그 아버지의 사랑이 부어지는 겁니다. Và mình đã được tuôn đổ tình yêu thương của Đức Chúa Trời, của người cha đó ạ. 그러니까 부족한 게 없는 Thế là 사람이 chúng 되는 ta 거예요. đã trở thành người không có gì thiếu sót cả, không 하나님 có gì thiếu 우리에게 thốn cả. 얼마나 많은 것을 알려주고 계십니까? Đức Chúa Trời cho chúng ta biết nhiều cái biết bao ạ. 성경을 통해서 Thông qua sách Kinh Thánh, 계속 깨달아가는 거예요. Ngài liên tục cho chúng ta nhận biết ạ. 하나님 알려주시는 거예요. Là Đức Chúa Trời cho chúng ta nhận biết đấy ạ. 예? 자녀에게 많은 기대를 갖고 있잖아요, 부모가. Ba mẹ thì có nhiều sự trông mong vào con cái mình 그래서 đúng không ạ? 하나님은 우리를 기대하시는 겁니다. Nên là Đức Chúa Trời cũng trông mong chờ đợi chúng ta. 아까 우리가 읽었던 고린도전서 1장에 뭐라고 돼 Ở 있습니까? trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 1 chúng ta vừa đọc có nội dung gì đấy ạ? 끝까지 너희를 견고케 하실라 돼 있잖아요. Ở trong đó là Ngài làm cho anh em kiên cố đến cùng đúng không ạ? 예? Vững chắc đến cùng ạ. 우리가 변화되는 것도 하나님은 끝까지 기다리고 Cái 계신다고요. việc mà chúng ta có thể thay đổi ạ thì Đức Chúa Trời cũng chờ đợi đến cùng ạ. 기대하는 거는 사랑입니다. Cái sự trông mong kỳ vọng đó là tình yêu thương ạ.
자녀가 잘못한다고 해서 포기하지 않잖아요. Không phải vì con cái làm sai mà ba mẹ từ bỏ, đúng không ạ? 끝까지 기대하거든요. Mà cha mẹ trông mong kỳ vọng đến cùng à? 하나님 우리를 끝까지 기대해 주셔요. Đức Chúa Trời cũng kỳ vọng chúng ta đến cùng à? 믿어 주셔요. Ngài tin tưởng chúng ta. 아들이기 때문에 그렇습니다. Vì chúng ta là con cái của Ngài, 포기하지 않습니다. Ngài không có từ bỏ à? 그래서 우리는 얼마든지 다시 시작할 수 있어요. Nên là chúng ta có thể bắt đầu lại bất cứ lúc nào à? 네. 하나님이 기대하고 Đức Chúa 계시는데 Trời đang kỳ vọng vào chúng ta và chờ đợi mà. 하나님이 우리에게 기대하고 기다리고 Đức Chúa 계시는데 Trời đang kỳ vọng và chờ đợi chúng ta. 예? 얼마든지 다시 시작할 수 있죠. Chúng ta có thể bắt đầu lại bất cứ khi nào à? 예, 아들로 부르신 겁니다. Ngài đã kêu gọi chúng ta làm con trai à? 하나님의 모든 기업을 우리가 받게 될 거예요. Chúng ta sẽ được đón nhận mọi cơ nghiệp của Đức Chúa Trời à? 우리가 하나님 우편에 앉게 될 겁니다. Chúng ta sẽ được ngồi bên phải Ngài Đức Chúa Trời à? 세상을 판단하는 자리에 앉게 될 겁니다. Chúng ta sẽ được ngồi vào vị trí phán xét thế gian à? 천사보다 높아지게 될 겁니다. Chúng ta sẽ được trở nên cao trọng hơn các thiên sứ à? 우리 이 모습으로 영원히 사는 거 아니에요. Không phải là chúng ta sẽ sống đời đời với hình ảnh này à? 이 생의 삶이 끝나면은 Khi mà cuộc sống ở đời này kết thúc à? 우리가 하늘나라의 왕자로 가는 겁니다. Chúng ta sẽ được đi vào trong vương quốc thiên đàng là với tư cách là hoàng tử à? 이걸 알아야 돼요. Đây là điều mà chúng ta cần phải biết à? 또 생각해야 됩니다. Và cũng là điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ à? 그래야 우리가 이 땅에서도 기쁨 가운데 살 수 Phải 있어요. thế thì chúng ta mới có thể sống ở trong niềm vui ở trên thế gian này à? 예, 꾸며낸 게 아닙니다. Đây không phải là câu chuyện bịa ra đâu ạ. 성경에 있는 모든 말씀은 사실이잖아요. Mọi lời trong Kinh Thánh đều là sự thật 네, à? 사실입니다. Là sự thật à? 그리고 마- 우리를 복음의 일꾼으로 부르셨습니다. Chúa kêu gọi chúng ta làm người làm công của tin lành à? 디도서 Sách Tít à? 디도서 2장입니다. Tít đoạn 2 à? 디도서 2장 Tít đoạn 2 à? 14절. Câu 14 à? 그가 우리를 대신하여 자신을 주심은 모든 불법에서 우리를 구속하시고 우리를 깨끗하게 하사 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라. Là đấng đã hy sinh vì chúng ta để chuộc chúng ta khỏi mọi gian ác và tinh luyện chúng ta thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân sốt sắng làm các việc lành. 예. 구원받은 구원의 이유가 Lý- 기록돼 있죠. Ở trong này có nói đến lý do mà Chúa cứu chuộc chúng ta, cứu vớt chúng ta. 예, 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하기 위해서 우리 구원해 주신 겁니다. Là để chúng ta tinh luyện chúng ta thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân sốt sắng làm các việc lành à? 여기 친백성이라는 뜻은요. Cái việc mà dân thuộc riêng về Ngài 예, 귀하게 여기는 보물이다. có nghĩa là báu vật được xem một cách quý báu ạ. 헬라어로는 그렇게 돼 Trong tiếng 있습니다. Hy Lạp là như vậy ạ. 하나님이 가장 아끼는 사람들. Người mà Đức Chúa Trời quý báu nhất, quý trọng 그리고 nhất, 그 사람들에게 하나님의 일을 맡기신 거예요. và Đức Chúa Trời giao phó công việc của Ngài cho những người đó ạ. 예, 디도서 1장 Tít đoạn 1 à, 3절 보시죠. câu 3 ạ. 자기 때에 자기의 말씀을 전도로 나타내셨으니 이 전도는 우리 구주 하나님의 명대로 내게 맡기신 것이라. Và vào đúng thời điểm, Ngài đã bày tỏ lời của Ngài qua việc giao giảng mà ta đã được ủy thác theo lệnh của Đức Chúa Trời, cứu Chúa chúng ta. 우리를요 복음의 일꾼으로 부르셨습니다. Chúa đã kêu gọi chúng ta làm người làm công của tin lành ạ. 예, 우리가 죄인이었는데 Chúng ta vốn là tội nhân ạ. 예, 의인으로 부르시고 Nhưng Ngài đã kêu gọi chúng ta trở thành người công chính ạ. 또 영원한 세계로 영생 얻게 부르시고 Và kêu gọi chúng ta vào trong sự sống đời đời 또 ạ. 교회 안으로 부르시고 Kêu gọi chúng ta vào trong hội thánh. 하나님의 아들로 부르시고 Kêu gọi chúng ta làm con trai của Đức Chúa Trời. 그리고 우리에게 복음의 일꾼으로서 전도자로 부르신 Kêu 거예요. gọi chúng ta làm người truyền giảng để truyền giao tin lành ạ. 하나님이 그렇게 되기를 바라고 계십니다. Đức Chúa Trời muốn và trông mong chúng ta trở nên như vậy ạ. 모든 사람은 하나님의 일꾼이에요. Tất cả mọi người trở thành người làm công của Chúa ạ. 이스라엘 백성이 이집트에서 나왔는데 Dân Israel đã đi ra khỏi Ai Cập à? 이스라엘 백성이 이집트에서 뭐 했어요? Dân Israel đã làm gì ở Ai Cập đấy à? 노예였습니다. Họ 노예. đã làm nô lệ à? 그런데 이집트에서 나오는 이스라엘 백성들을 보고 하나님은 Nhưng mà Đức Chúa Trời khi mà nhìn vào dân Israel ra khỏi Ai Cập 하나님의 군대가 나온다 이렇게 thì Đức 말씀하셨습니다. Chúa Trời đã nói là một đạo quân của Đức Chúa Trời đi ra. 이집트에서 나오는 건 영혼 구원을 가리키는 Cái việc 거예요. mà đi ra khỏi Ai Cập đó là chỉ về việc linh hồn nhận được sự cứu rỗi à? 구원받은 사람은요 Người mà đã nhận được sự cứu rỗi à? 그리스도의 군사입니다. Là quân lính của Đấng Christ à? Là 구원받은 người lính của 사람은 Đấng Christ.
그리스도의 종이 되고 그리스도의 일꾼이 되는 거예요. Người mà đã nhận được sự cứu rỗi trở thành đầy tớ của Đấng Christ và trở thành người làm công của Đấng Christ à? 하나님은 그리스도의 좋은 군사가 되기를 원하셔요. Đức Trời muốn chúng ta trở thành người làm công, người lính tốt của Đấng Christ à? 야, 이번에 수양회 보니까요. Nhìn vào hội tu dưỡng lần này à? 다 일꾼이에요. Tất cả đều là người làm công à? 네. 개미 같아, 개미. Giống như mấy con kiến à? 딱 말씀 끝나니까요. Bài giảng kết thúc cái à? 빗자루 들고 오시고 Là mỗi người là tự động, tự biết việc của mình, cầm chổi lên, 네, 다 의자 치워가지고 dọn ghế. Thắc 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 thắc. 일꾼이 일꾼. Người làm công rồi, 와, 대단합니다. rất là tuyệt vời. 그러니까 일이요 일사천리로 쫙 진행되는 Nên là 거예요. mọi việc nó được xử lý một cách rất gọn lẹ, 네, 정말 감사하더라고요. nên là rất là cảm tạ. 아, 일꾼이 많은 교회다. Nó là hội thánh mình, đúng là hội thánh nhiều người làm công à? 누가 물건을 나르고 싶겠습니까? Ai thì muốn phân phát đồ, chia đồ đấy ạ? 땀이 뻘뻘 나는데 Làm cái việc đó thì nó sẽ đổ nhiều mồ hôi à? 그 의자를 나르고 Nhưng mà mọi người vẫn chia phân ghế ra, 물건을 나르는 거예요. chuyển đồ à? 일꾼이죠. Đấy là người làm công đấy ạ. 한국에서 하는 하계 수양의 모습 그대로입니다. Cái hình ảnh này nó giống hệt như hình ảnh ở hội tu dưỡng mùa hè bên Hàn 네. Quốc luôn ạ. 사람들이 수양에 오면 놀라는 거예요. Nên là khi mà đến hội tu dưỡng mùa hè người ta hay ngạc nhiên ạ. 덥고 Một nơi nóng 짜증나고 như thế 사람 này, 많으니까 귀찮잖아요. một nơi nóng như này mà nhiều người thì rất là phiền phức như thế này. 그런데 사람들이 다 웃고 있어요. Nhưng mà những người chuẩn bị thì luôn cười ạ. 야, 저 사람들은 뭐가 저렇게 즐거울까? Rốt cuộc là bởi điều gì mà những người này lại vui như vậy? 우리가 보통 모르는 사람들한테 별로 안 웃죠. 보통 모르는 Bình thường thì 사람들에게 chúng ta không hay cười với người mà mình không biết, đúng không ạ? 근데 다 밝게 웃고 Nhưng mà 있거든요. tất cả đều rất là tươi ạ 그 친절해요. và thân thiện ạ 잘해주려고 그래요. và cố gắng để đối tốt với mình ạ. 그러니까 신기한 거예요. Điều đó là điều thần kỳ ạ. 우리가 복음의 일꾼으로 부르심을 Chúng 받았습니다. ta đã nhận được sự kêu gọi trở thành người làm công của tin lành ạ. 그래서 우리가 전도하는 겁니다. Vì thế nên chúng ta mới truyền giảng ạ. 구원받으면 Khi mà nhận được sự cứu rỗi ạ, 전도하고자 하는 마음이 올라와요. chúng ta sẽ trào dâng tấm lòng muốn truyền giảng ạ 우리 사랑하는 가족들. cho những người thân yêu thương của mình ạ. 이번에 그 가족들 전도하신 분들이 많죠. Lần này cũng có nhiều anh chị em truyền giảng cho gia đình, đúng không ạ? 그래서 상담을 하러 오셨는데 Khi mà mọi người đến tư vấn ạ, 옆에서 우시는 거예요. có người ở bên cạnh khóc ạ, 너무 감사한 거죠. bởi vì rất là cảm tạ. 이 가족 전도는 큰 산이지 않습니까? Cái việc mà truyền giảng cho gia đình chẳng phải là một ngọn núi cao hay sao ạ? 얼마나 어렵습니까? Nó khó biết bao ạ. 네? 가족들 전도하는 게 이게 보통 일이 Cái việc mà 아닌데 truyền giảng cho gia đình không phải là chuyện dễ ạ. 그 가족들이 수양에 와서 하나님 Nhưng mà 말씀을 khi mà 듣고 những thành viên gia đình đó đến được với hội tu dưỡng và nghe lời của Chúa, 네, 너무 감사가 되는 nên 거예요. là rất là cảm tạ. 네? 같이 이제 이 말씀 깨닫고 구원받고 천국 같이 갈 수 있다. Và mong muốn rằng là người này cũng có thể nhận biết được lời của Đức Trời và có thể biết được con đường đi lên thiên đàng ạ. 그리고 그 전도하는 사람들 옆에서 이렇게 도와주시는 거예요, 사람들이. Và có những người khác là ở bên cạnh giúp đỡ những người truyền giảng ạ. 상담을 그러니까 우리가 셋째 날 상담하는 시간 쭉 가졌잖아요. Vào ngày thứ ba thì chúng ta đã có thời gian tư vấn, đúng không ạ? 네, 상담을 하러 오시는데 Khi mà mọi người đến tư vấn ạ, 이렇게 뭐 한두 사람 이제 다 같이 오시는 거죠. sẽ có một hai người đi cùng đến, đúng không ạ? 참 신기해요. Thầy thấy rất là thần kỳ ạ. 같은 것을 보고 같이 기뻐합니다. Cùng nhìn vào một điều mà cùng vui ạ. 이 상담 받으시는 분이 Những người đến tư vấn ạ, 성경 사실이라고 믿었습니다. nói rằng là tôi tin kinh thánh là sự thật ạ. 그러니까 같이 기뻐. Tất cả đều vui thế ạ. 야, 잘 됐다고 박수 치고. Và đều vỗ tay là ôi tốt quá. 야, 어쩜 저럴까? Làm sao mà lại có thể như vậy ạ? 너무 신기하더라고요. Điều đó là điều rất thần kỳ ạ. 내 일이 아닌데. Đấy không phải là việc của mình, 내가 전도하는 사람 아닌데. cũng không phải là người mà mình đang truyền giảng. 근데 그 새로 참석한 그분이 하나님을 알게 되고 말씀 깨달았다는 게 너무 기쁜 거예요. Nhưng mà khi mà thấy người đó biết về Đức Trời và biết về sự tồn tại của Đức Trời thì mình cảm lại thấy rất là vui ạ. 예, 복음의 일꾼이기 때문에 Bởi vì 그렇습니다. sao ạ? Bởi vì mình là người làm công của tin lành ạ. 하나님의 일을 하는 사람들이기 때문에 기쁜 Vì 거예요. là người làm công việc của Đức Trời nên vui mừng ạ. 우리 출애굽기 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập Ký ạ. 출애굽기 Xuất Ai Cập Ký, 예, 1장입니다. đoạn 1 ạ. 출애굽기 1장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 1.
17절. Câu 17 ạ. 그러나 산파들이 하나님을 두려워하여 애굽 왕의 명을 어기고 사람을 살린지라. Nhưng các cô đỡ kính sợ Đức Chúa Trời, không làm theo lệnh của vua Ai Cập, vẫn cứ để cho các bé trai sống. 예, 이게 애굽 왕이요. 이스라엘 남자아이가 태어나면 다 던져서 죽이라고 Vua 했습니다. Ai Cập thì đã hạ lệnh là tất cả những bé trai được sinh ra của Israel đều phải giết chết ạ. 예, 15절에 Như ở câu 15 ạ. 여기 특별히 히브리 산파 두 사람 나옵니다. Ở trong này có đặc biệt nói đến hai người, hai bà đỡ Shipra của và Hebrew ạ. Người Phua. Hebrew là Shipra và Phua. 이 사람들은 하나님을 경외하는 Hai người 사람들이었어요. này là hai người kính sợ Đức Chúa Trời. 이 사람들이 이스라엘 남자 아이를 살려낸 거예요. Hai người này đã cứu sống những bé trai của Israel ạ. 우린 다 산파와 같은 사람이죠. Chúng ta đều là những người giống như bà đỡ đúng không ạ? 한 영혼을 거듭나게 하는 것은 Để cho một linh hồn có thể được tái sinh lại ạ. 아이를 낳는 것과 같습니다. Thì nó giống như việc một đứa trẻ được sinh ra. 그 사도 바울이 Đây là sứ đồ Phaolô 내가 너희를 낳았도다 이랬잖아요. đã nói là tôi sinh ra anh em đúng không ạ? 왜 디모데에게 아들이라고 했습니까? Tại vì sao Phaolô lại nói Timôthê như con trai của mình ạ? 전도한 거 가르치는 거예요. Đó là chỉ về việc truyền giảng ạ. 한 사람을 전도하는 것은요, 아이를 낳는 것과 같은 거예요. Cái việc truyền giảng cho một người giống như việc sinh con ạ. 생명이 탄생되는 겁니다. Là cái việc mà một sinh mạng mới được sinh ra đây ạ. 과거에는 Ở trong quá khứ ạ, 아이를 낳다가 죽는 사람이 굉장히 많았어요. có nhiều người đã chết khi mà sinh con ạ. 유럽에도요, Kể cả ở bên châu Âu ạ, 그 산모가 사망할 확률이 10%가량 됐답니다. có khoảng 10% các sản phụ sẽ chết sau khi sinh ạ. 그러니까 과거에는요, Nhất là trong quá khứ, 아이를 낳다가 죽는 경우가 많았다는 có 거예요. nhiều trường hợp là chết sau khi sinh con ạ. 한국에서도 Ở bên Hàn Quốc cũng vậy ạ. 아이를 낳으러 갈 때 Khi mà đi sinh con ạ, 그 이제 임산부가요, thì sản phụ 신발을 쳐다본다 그래요. 신발. sẽ nhìn vào cái dép ạ. 내가 저 신발을 다시 신고 나갈 수 있을까? Suy nghĩ rằng là liệu rằng mình có thể sau khi sinh mình có thể đi đôi dép đó và bước ra khỏi phòng này nữa không? 죽을 수 있다는 거죠. Tức là có thể là mình sẽ chết ạ. 그러니까 누가 생명을 살릴 수 있습니까? Ai là người có thể 누가 생명을 살릴 수 있습니까? ai có thể cứu sống sinh mạng 누가 này? 생명이 태어나게 할 수 Ai có 있습니까? thể làm cho một sinh mạng được sinh ra? 정말 하나님 경외하는 사람이에요. Người mà thực sự kính sợ Đức Chúa Trời mới làm được ạ. 정말 생명을 얻기를 간절히 원하는 사람이에요. Người mà thực sự khao khát muốn có được sự sống đời đời ạ. 그 사람이 생명을 낳게 하는 거예요. Người đó mới có thể mà được sinh ra, người đó mới có thể sinh ra. 목숨 거는 사람이에요. Người mà cược cả mạng sống của mình ạ. 그리고 산파들이 Và các bà đỡ ạ, 아이를 낳는 것을 돕잖아요. thì giúp đỡ cái việc mà đứa trẻ được sinh ra đúng không ạ? 하나님을 두려워하는 사람들. Người mà kính sợ Đức Chúa Trời 도운 겁니다. 돕는 겁니다. là giúp đỡ. 20절에 Trong câu 20 ạ, 하나님이 그 산파들에게 은혜를 베푸시니라. các Đức Chúa Trời ban ơn cho các cô đỡ. 하나님이요, 하나님의 일을 하는 사람들에게 은혜를 더해 Đức 주셔요. Chúa Trời ban ân điển thêm cho những người làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 2장 보시죠. 2장. Chúng ta nhìn đoạn 2 ạ. 2장에 Ở trong đoạn 2 ạ. 2장 1절 보시죠. Đoạn 2 câu 1 ạ. 레위 족속 중 한 사람이 가서 레위 여자에게 장가들었더니 Bấy giờ có một người thuộc dòng họ Levi cưới một cô bé, cưới một cô gái Levi làm vợ. 그 여자가 잉태하여 아들을 낳아 그 준수함을 보고 그를 석 달을 숨겼더니 Nàng thụ thai và sinh một con trai, thấy đứa bé kháu khỉnh, nàng đem đi giấu trong 3 tháng. 여기 모세가 태어나는 그런 모습입니다. Đây là hình ảnh mà Môi-se được sinh ra. 모세도 이제 남자 아이였기 때문에 Vì Môi-se cũng là bé trai à, 죽을 수밖에 없었죠. nên là Môi-se cũng đang đứng trước cảnh là phải bị chết à. 근데 이 부모가 그 아이를 모세를 잘 숨겼습니다. Nhưng mà cha mẹ của Môi-se đã giấu đứa bé đi à. 근데 석 달이 지나니까요. 목소리도 커지고 Nhưng mà khi 3 tháng trôi qua thì giọng của đứa trẻ cũng lớn lên, 도저히 숨길 수가 없는 거예요. không thể nào mà giấu thêm nữa. 그래서 갈대 상자에 넣어서 Nên là lúc đó thì gia đình đã để cho đứa trẻ vào trong cái thúng bằng cói, 그 하숫가에 이렇게 두었습니다. rồi thả xuống sông ạ. 거기다 둔 이유는요. Lý do mà để đứa trẻ ở trên đó ạ, 이제 바로의 공주가 거기 그 하숫가에서 목욕을 하기 때문에 vì là ở trên sông đó thì có công chúa của Pharaoh tắm ở đấy ạ. 그 공주에게 발견되기를 바래서 그렇게 한 Làm như 거죠. vậy là để mong cho công chúa của Pharaoh phát hiện ra đứa trẻ ạ. 그런데 여기 4절에 보시면 Như ở câu 4 đây ạ. 그 누이가 어떻게 되는 것을 알려고 멀리 섰더니 Chị đứa bé đứng xa xa để trông chừng em mình. 모세의 누이가 누굽니까?
Chị của Môi-se là ai ạ? 미리암. Là Midian 네. đúng không ạ? 미리암이요. Là Midian ạ. 그 모세가 어떻게 되는가 본 거예요. Midian đã cứ luôn trông mong nhìn vào xem Môi-se sẽ như thế nào. 이 미리암도 나이가 많지 않습니다. Tuổi của Midian 네. cũng không có nhiều ạ. 초등학생입니다. 초등학생. Là một học sinh tiểu học thôi ạ. 껌못 Một học sinh tiểu học ạ. 띠합. 네. 초등학생. Học sinh tiểu học ạ. 그런데 이 아이에도 관심이 어디 있어요? Nhưng mà kể cả một đứa trẻ như thế này thôi, nhưng mà sự quan tâm của nó là ở đâu ạ? 미리암의 관심이 어디 있습니까? Sự quan tâm của Midian là ở đâu ạ? 모세의 동생의 생명에 있잖아요. Ở cái sự sống sinh mạng của em trai mình là Môi-se đúng không ạ? 그리고 그 자리를 지켜가지고 계속 쳐다보고 있는 거예요. Và bản thân thì luôn đứng để trông chừng em mình ạ. 예. 그리고 7절에 보면은 Và ở trong câu 7 ạ, 그 누이가 바로의 딸에게 이르되 đứa bé đó nói với công chúa. 예, 드디어 바로의 딸 공주가 내려왔습니다. Lúc đó ngay lập tức ạ, thì chị gái của Môi-se đã đến với công chúa Pharaoh ạ. 그런데 이 누이가 Và người chị 바로의 này ạ, 딸에게 갔어요. đã đến với công chúa Pharaoh. 이 공주에게 가까이 접근하면 큰일 납니다. Tiếp cận với công chúa thì sẽ có thể gặp chuyện lớn ạ. 항상 그 왕이나 왕자, 공주들 주변에는 호위 무사들이 있죠. Bên cạnh vua hay công chúa thì sẽ luôn có các cận vệ đúng không ạ? 가까이 가면은 큰일 나는 거예요. Đến gần thì sẽ gặp chuyện lớn ạ. 그런데 이 누이가 동생 때문에 용기가 있잖아요. Nhưng mà vì em trai mà công chúa đã có dũng khí ạ. 이 미리암하고 모세는요 3달밖에 같이 안 있었어요. Midian với lại em trai Môi-se ở với nhau chưa được 3 tháng à. 그리고 미리암도 나이가 어립니다. Tuổi của Midian thì cũng nhỏ. 그냥 관심 없이 둘 수도 있습니다. Thì có thể để im cũng được ạ, không có ai làm gì ạ. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất ạ. 다시 돌아가 보시죠. Chúng ta cùng mở Cô-rin-tô nhất. 고린도전서 1장 Cô-rin-tô nhất đoạn 1 ạ. 8절 9절입니다. Câu 8, câu 9 ạ. 네, 같이 읽어 보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Đức Chúa 주께서 Trời sẽ giữ anh 너희를 em 우리 bền 주 vững 예수 cho đến 그리스도의 cuối cùng 날에 để không bị 책망할 khiển 것이 없는 trách 자로 trong ngày của 끝까지 Chúa chúng 견고케 ta là Đức 하시리라. Chúa Giêsu Christ. Đức Chúa 너희를 Trời là 불러 đấng 그의 thành 아들 tín. 예수 Ngài 그리스도 đã gọi 우리 anh em 주로 vào sự 더불어 tương 교제케 giao với 하시는 con Ngài 하나님은 là Đức Chúa Giêsu 믿으시더라. Christ, Chúa chúng ta. 네. 하나님은요 우리를 포기하지 않으시고요. Đức Chúa Trời thì không có từ bỏ chúng ta, 네, 끝까지 경고케 하십니다. mà Ngài chờ đợi chúng ta cho đến cùng ạ. 그리고 우리를 부르시고요. 부르신 날부터 Và Ngài kêu gọi chúng ta. 하나님과 계속 교제하는 거예요. Đức Chúa Trời kêu gọi chúng ta Đức Chúa Trời kêu gọi chúng ta và thông công với chúng ta. 또 우리가 계속 하나님과 함께하는 겁니다. Và Đức Chúa Trời thì luôn ở cùng với chúng ta. 주 예수 내 마음에 계셔. Chúa Giêsu ngự tâm tôi mừng bay. 내 Đúng 마음에 không ạ? 오셨죠? Chúa ngự ở trong tấm lòng của chúng ta. 구원받았다는 것은 성령을 받았다는 Cái 뜻이에요. việc mà nhận được sự cứu rỗi có nghĩa là nhận được Đức Thánh Linh à? 주님이 우리 안에 계셔요. Chúa thì ở trong chúng ta. 이번에 선교팀이 오셨는데 Lần này thì đoàn truyền giáo đã đến à? 목사님이 그 얘기 하시더라고요. Mục sư cũng đã chia sẻ điều này à? 성도들은 하나님이 계신 그 안에 하나님이 계시다. Ở trong tín hữu thì có Đức Chúa Trời ngự ở trong đó à? 이게 정말 놀라운 겁니다. Đây là điều rất kinh ngạc à? 구원받은 사람 속에 성령이 계셔요. 하나님이 계십니다. Ở trong người đã nhận được sự cứu rỗi thì có Đức Thánh Linh, có Đức Chúa Trời à? 그러니까 정말 귀한 존재들이고 Vì thế nên đây là một tồn tại rất quý báu à? 또 하나님 계시니까 분별력도 있고 Có Đức Chúa Trời tồn tại ở bên trong có nghĩa là có khả năng biết phân biệt à? 선과 악을 분별할 수 있는 능력이 있어요. Có khả năng biết phân biệt điều thiện và điều ác à? 하나님의 뜻을 분별할 수 있는 능력이. Và có năng lực biết phân biệt ý muốn của Đức Chúa Trời à? 거기에 선한 마음이 들어가 Ở 있습니다. trong đó thì có tấm lòng thiện lành à? 그래서 우리를 이제 책망할 것이 없는 자로 성장시켜 가십니다. Chúa sẽ làm cho chúng ta trở thành một người được trưởng thành và không có điều gì bị trách mắng à? 지금 우리의 신앙은 어디까지 왔습니까? Đức tin của chúng ta thì bây giờ đã được đến đâu à? 구원을 받으셨습니까? Mình đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 또 소망을 갖고 계십니까? Mình có đang có niềm hy vọng không ạ? 또 주님의 일꾼으로서 살아가고 있습니까? Mình có đang sống với tư cách là người làm công của Chúa không ạ? 특별히 우리가 이 전도의 일꾼이 돼야 됩니다. Đặc 그죠? biệt là chúng ta cần phải trở thành người làm công của việc truyền giảng à?
이 35명의 그 수양에 참석한 분들을 보니까요. Nhìn vào 35 người đã tham gia trong hội tu dưỡng mùa hè 와, 진짜 이게 할 일이 많아요. thì chúng ta có thể thấy là có rất nhiều việc phải làm. 그러니까 이 수양이 끝나서 한편으로는 아주 시원한데 Sau khi kết thúc hội tu dưỡng mùa hè thì một phần cảm thấy sảng khoái ạ. 한편으로는 이게 굉장히 무거운 거예요. Nhưng mà một phần thì cảm thấy rất gánh nặng ạ. 이 사람들을 구원해야 되는데. Những người này thì phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그거를 누가 하겠습니까? Vậy ai có thể làm điều này ạ? 우리가 해야 되는 거예요. Đó là điều mà chúng ta phải làm ạ. 우리 아니면 할 사람이 없습니다. Không phải là chúng ta thì không ai làm được ạ. 그래서 우리가 정말 책임감을 가지고 Chúng ta cần phải mang theo tính trách nhiệm 예, 이 복음의 일꾼으로서 그 일을 해야 되겠습니다. và cần phải làm việc đó với tư cách là người làm công của tin lành ạ. 그래서 뭐 이렇게 많은 일을 해서 힘이 빠지는 게 아니고요. Không phải là làm nhiều việc nên chúng ta mất sức ạ. 예, 주님의 일은 하면 할수록 Và nhưng mà khi chúng ta càng làm công việc của Chúa 그것이 양식이 됩니다. thì đó trở thành lương thực của chúng ta. 그래서 그것을 믿고 Chúng ta phải tin vào điều đó 또 경험해야 되고 và trải nghiệm điều đấy 예, 계속 그 일을 해야 và 되겠습니다. liên tục làm điều đó. 같이 Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương. 부족한 저희들에게 하나님의 귀한 일들을 맡겨주시고 우리와 함께 늘 해주시는 것 감사를 드립니다. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã luôn ở cùng với chúng con và làm cùng với chúng con. 주님, 저희가 기도의 사람이 되게 하시고 Xin Chúa giúp đỡ chúng con trở thành người cầu nguyện, 주님과 함께 늘 교제하며 cho chúng con luôn thông công với Chúa 또 하나님께 모든 것을 의지하며 và dựa dẫm mọi điều lên Chúa 하나님의 능력을 또 지혜를 경험할 수 있도록 và có 도와주시옵소서. thể trải nghiệm quyền năng và sự khôn ngoan của Chúa. 이번에 저희들에게 또 성장의 기회를 주셔서 너무나 Chúng con 감사드립니다. cảm tạ ơn Chúa vì đây có thể trở thành cơ hội cho chúng con được trưởng thành. 우리 여기에 모여 있는 우리 형제자매님들 한 분 한 분 주님께서 세워 주시고 Vậy xin Chúa Ngài gây dựng từng người trong chúng con ở đây. 주님의 오래 참으심으로 저희들 기다려 주시고 Chúa chờ đợi chúng con bằng sự chờ đợi lâu dài của Chúa 또 도와주시기 và 원합니다. xin Chúa giúp đỡ. 주님, 저희가 스스로를 돌아보고 주님 앞에 합당한 자들이 될 수 있도록 인도해 Xin Chúa Ngài 주시옵소서. dẫn dắt giúp đỡ cho chúng con có thể trở thành người xứng đáng. 예수님 이름으로 Và chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.